Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của FPT Shop Channel và mình là Minh Tiến. Trong thời gian vừa qua thì mình đã nhận được rất là nhiều câu hỏi đến từ các bạn và có một cái câu hỏi mà mình cảm thấy rất là tâm đắc luôn. Đó chính là: anh ơi, anh tìm kiếm cho em một chiếc điện thoại sử dụng được 5G nhưng mà giá cả nó phải tốt nha. Và sau một cái thời gian mà mình tìm kiếm, mình lục lọi rất là nhiều luôn, và bây giờ mình đã có đáp án cho cái câu hỏi hóc búa này rồi. Đó chính là chiếc điện thoại Xiaomi Mi 10T Lite. Và nó có những gì đặc biệt mà mình chọn nó làm đáp án cho câu hỏi này thì các bạn hãy xem hết video này nha. Xiaomi Mi 10T Lite sẽ sở hữu một cái thiết kế tương tự như là người đàn anh của nó, đó chính là chiếc Mi 10T Pro 5G. Và nếu lần đầu tiên các bạn nhìn vào chiếc máy này thì ngay lập tức các bạn sẽ bị cuốn vào cái phần mặt lưng bóng bẩy này. Mặt lưng của nó sẽ được làm từ kính cường lực và đổ một cái họa tiết màu nhìn rất là bắt mắt. Riêng cái điểm này thôi thì nó đang rất là khác bọt so với những cái đối thủ trong cùng phân khúc rồi. Khi mà những chiếc điện thoại khoảng từ 8 triệu đổ xuống thì đa phần cái phần mặt lưng của nó chỉ được làm từ nhựa thôi. Còn các bạn nhìn đây, kính cường lực. Nhưng cái mặt kính của nó thì sẽ rất là bám dấu vân tay. Mình mới cầm một chút xíu thôi nhưng mà cái dấu vân tay của nó đã bám đầy những cái phần mặt lưng này rồi. Nhưng mà thật may mắn khi mà Xiaomi đã rất là thấu hiểu điều này, và cái hộp thì có đầy đủ tất cả phụ kiện luôn, và đặc biệt nó có kèm thêm một cái ốp lưng nữa, nên cái vấn đề bám dấu vân tay nó sẽ không phải là một cái chuyện mà để các bạn quá bận tâm ở chiếc điện thoại này đâu. Còn về cảm giác cầm nắm thì khi mà mình mới cầm vào thì mình cảm thấy nó khá là nặng, nhìn nó nặng cực kỳ luôn. Nhưng mà khi mình đã cầm quen rồi thì nó cho mình một cái cảm giác cầm rất là sướng và cầm rất là đầm tay. Và khi mình cầm chiếc điện thoại này lâu thì mình không có cảm giác mà nó quá mỏi đâu. Và việc các bạn sử dụng chiếc điện thoại này trong một thời gian dài thì nó cũng không phải là một cái vấn đề gì quá là khó khăn với các bạn nữ đâu, nên các bạn đừng quá lo lắng về cái vấn đề này nha. Mi 10T Lite sẽ được trang bị một cái màn hình đục lỗ với một cái camera 16 megapixel được đặt ở cái chính giữa màn hình đây. Và màn hình nó sẽ có kích thước là 6,67 inch. Đây là một cái kích thước khá là lớn, và độ phân giải của nó sẽ là Full HD+. Đặc biệt cái màn hình này nó sẽ được hỗ trợ tần số quét lên đến là 120Hz. Có nhiều bạn sẽ nghĩ là 120Hz làm gì, 90Hz là đủ rồi, 60Hz là đủ rồi. Nhưng mà thật sự 120Hz nó đem lại một cái trải nghiệm rất là khác. Thật khó khi mà tìm một cái chiếc điện thoại nào mà dưới 8 triệu mà có màn hình 120Hz như cái chiếc Xiaomi Mi 10T Lite này. Tần số quét 120Hz của chiếc điện thoại này nó sẽ giúp mình rất là nhiều ở những cái thao tác vuốt chạm của mình đối với cái màn hình này, và xem video, chơi game đều rất là mượt mà. Còn màu sắc hiển thị từ cái màn hình này thì mình chỉ nói một câu thôi: đây chính là một cái màn hình điểm 10 cho chất lượng. Về camera thì Xiaomi Mi 10T Lite sẽ sở hữu cụm 4 camera được đặt ở giữa phần mặt lưng này. Nó sẽ tạo nên một cái sự cân bằng khi mà mình đặt ở giữa mặt phẳng. Nó sẽ không bập bênh như những chiếc điện thoại có cụm camera lồi khác. Và thật sự cụm camera ở trên chiếc Xiaomi Mi 10T Lite nó làm mình liên tưởng đến cụm camera ở trên chiếc Pocophone X3 NFC. Cụm camera này với một camera chính với độ phân giải là 64 megapixel, camera góc siêu rộng 8 megapixel, camera macro và cảm biến độ sâu có cùng độ phân giải là 2 megapixel, hỗ trợ nhiều chế độ chụp ảnh khác nhau. Ví dụ ở đây mình nhận thấy nó có là chụp ảnh HDR, chụp dân dung xóa phông, camera chuyên nghiệp, chụp đêm, và đặc biệt là nó hỗ trợ chế độ quay video ở độ phân giải tối đa là 4K 30 fps. Cụm camera này thì nó cho mình một chất lượng rất tốt ở trong tầm giá. Những tấm ảnh cho ra sẽ có màu sắc tươi tắn và độ chi tiết khá cao. Ngoài ra thì camera này nó còn hỗ trợ nhiều chế độ chụp và quay rất là thú vị, như là chế độ Dual View quay hai camera trước và sau nè, chế độ quay vlog, chụp ảnh và quay video phân thân. Bây giờ thì mình sẽ show một số kết quả của mình ở những cái chế độ khác nhau để cho các bạn cùng xem nha. Thực sự thì Xiaomi đã tích hợp rất là nhiều chế độ vào camera này, và chiếc điện thoại này nó sẽ rất thích hợp để cho những bạn hay sống ảo hay là những bạn hay làm vlog đăng lên mạng xã hội sẽ rất là thích luôn. Về phần cấu hình thì chiếc Xiaomi Mi 10T Lite này nó sẽ sở hữu bộ vi xử lý Qualcomm Snapdragon 750G, RAM 6GB kết hợp với bộ nhớ trong sẽ là 128GB, hỗ trợ thẻ nhớ ngoài lên đến là 256GB. Với một cái cấu hình rất là khủng trong một cái chiếc điện thoại giá cực kỳ mềm này thì thực sự nó đáp ứng tốt tất cả các tác vụ luôn. Từ những cái tác vụ nhẹ như là các bạn nghe gọi, nhắn tin, lướt Facebook, Zalo hay là lướt Instagram hoặc là TikTok chẳng hạn. Kể cả là các bạn có thể xem phim hay là các bạn chơi những cái game mobile đang hot hiện nay, ví dụ như là Liên minh tốc chiến nè, Liên quân mobile nè, hay là PUBG Mobile. Ở mức độ hạ trung bình khá thôi thì nó đều đáp ứng rất là tốt những cái tác vụ này. Và thực sự đây là chiếc điện thoại tầm trung chơi game tốt nhất hiện nay theo cái cảm nhận của mình.
Không chỉ có một cái cấu hình mạnh không mà chiếc Xiaomi Mi 10T Lite này còn được trang bị một cái thời lượng pin khá là trâu, lên đến là 4820 mAh. Không chỉ thời lượng pin trâu không mà nó còn được hỗ trợ sạc nhanh 33W. Thực sự là với một cái thời lượng pin 4820 mAh thì mình sử dụng điện thoại trong vòng một ngày là nó đã quá vô tư rồi. Mình lâu lâu thì mình có lướt Facebook, mình lướt web để mình đọc báo hay là mình xem TikTok một xíu. Và đặc biệt là giờ trưa mình nghỉ giải lao thì mình có chơi với đồng nghiệp một vài trận game thì thật sự cái thời lượng pin của nó đáp ứng rất là tốt luôn. Nhưng có một vấn đề mình muốn chia sẻ đến với các bạn, đó chính là khi mà mình chơi game ở trên chiếc điện thoại này một khoảng thời gian trong vòng từ 30 phút đến 1 tiếng thì cái phần mặt lưng này nó đã bắt đầu nóng lên rất là nhiều rồi. Thực sự cái điểm này thì nó làm mình hơi khó chịu một xíu đó, bởi vì nó làm nóng cái tai mình khá là nhiều. Nhưng mà với một cái chiếc điện thoại thời lượng pin trâu nè, cấu hình khủng nè, kèm theo đó là một cái màn hình với tần số quét lên đến là 120Hz thì thực sự cái điểm này thì mình có thể xí xóa mình cho qua thôi. Chiếc điện thoại Xiaomi Mi 10T Lite này sẽ có hai tùy chọn màu sắc để cho các bạn lựa chọn, đó chính là màu xanh và màu xám. Phiên bản mà mình đang cầm trên tay này đó chính là phiên bản màu xám. Đặc biệt đây là một trong những chiếc điện thoại ở phân khúc tầm trung, chính xác là phân khúc từ 8 triệu đổ xuống. Nó là chiếc điện thoại được trang bị 5G. Và đặc biệt là chiếc điện thoại này nó đang được bán độc quyền tại FPT Shop với một mức giá vô cùng hấp dẫn, đi kèm với đó là rất nhiều quà tặng khác nữa. Thực sự là với một cái chiếc điện thoại giá mềm nè, màn hình 120Hz nè, đi kèm với một cái cấu hình rất là khủng. Đặc biệt là mình thích nhất ở cái phần camera của nó hỗ trợ rất là nhiều tính năng thú vị. Thì còn ngần ngại gì nữa mà mình không sắm ngay một cái chiếc điện thoại Xiaomi Mi 10T Lite này. Và vừa rồi thì mình vừa trên tay nhanh đến với các bạn chiếc điện thoại Xiaomi Mi 10T Lite, một cái siêu phẩm tầm trung rất là đáng giá. Và các bạn nào muốn mua về để các bạn cài game cũng là một sự lựa chọn rất là hợp lý luôn. Nếu các bạn có những cảm nhận gì về chiếc điện thoại này thì các bạn hãy để lại bình luận ở phía dưới video. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye!